màu héo hết. Rau đang đẹp. Rau ở trên này trôi đi hết rồi. Lại phải gieo lại. Không có một cây nào luôn. Bên này mọc rõ đều rõ đẹp, mà giờ hết không còn một cây nào. Thật đấy. Chim hô của cháu dòng ra trên này bắt đầu mọc. Cái này chắc 1-2 hôm bón phân vào là được rồi đấy. Hết vườn rau. Chắc thì mình lòng vòng xuống dưới kia xem mấy cái công trình chỗ cậu Nhất thôi, chứ rau thì cũng hỏng hết rồi. Chắc để 1-2 hôm nữa mình gieo lại thôi. Giờ không biết các cậu ấy là công trình không nhỉ? Mình lòng vòng qua đi chơi tí, ở nhà cũng chả có việc gì rồi. Mình gọi cho cậu Nhất một tháng xem làm ăn nào. Cậu Nick à, dạo này tình hình công việc cậu có ổn không? Công việc em đây vẫn ổn anh ạ. Thế giờ là đang làm ở khu vực nào đấy? Em đang cho anh em thi công nốt cái công trình dưới Bắc Ninh này. À thế là đang vừa nhận thêm cái công trình ở dưới Bắc Ninh nhá. Em vừa nhận thêm công trình dưới này. Tôi đang bảo là cứ tưởng cậu làm ở gần quanh quanh đây thì tôi lâu lâu cũng không được ra công trình, đang bảo là hôm nay rảnh rỗi thì đi ghé qua thăm các cậu tí mà. Thế cậu Nhất là đang vẫn làm ở khu Vinh Quang này chứ? Nhất thì cậu Nhất đang làm khu Bình Nhân. À ở dưới Bình Nhân à? À thế là ở dưới đấy à, tôi đang bảo là lòng vòng đi chơi tí. Thế thôi cậu cứ cho anh em làm đi. Vâng anh ơi. Thế nhé, để tôi vòng xuống chỗ cậu Nhất chơi tí. Vâng.
Em chào anh nhá. Ừ. Chắc là mình làm vòng cái quận nhất thôi. Mà các cậu ấy nhận được nhiều chương trình xuống tận Bắc Ninh. Nên là cũng ổn lắm chứ. Thôi, chắc là có khả năng mình đi luôn. Ta rồi này vẫn chưa về nhỉ? Không biết là hôm nay lại đi làm gì? Anh đi đâu mà lại không khóa cửa nhỉ? Sao máy đi rồi? Thế anh đi đâu rồi? Nhìn cái vườn rau kia buồn thật đấy. Bao nhiêu công sức của mình vậy lắm. Cũng may là lắm ngô mọc lên được, chứ không nếu bị đất vùi lên rau thì cũng chết hết. Không biết anh đi chơi ở đâu hả? Chắc sáng nay mình phải làm bón phân cho ngô. Chứ hôm trước mình trồng ra mình không được lót phân. Hôm nay ngô lên một mình bón cho nó phát triển. Chắc mình đi làm.
con gì cắn đi nhỉ? Cắn mất nõn không? Cắn nhiều quá. Đây là con gì cắn nhỉ? Cắn hết cả lá rồi. Cắn tận nõn luôn.
Tạt hết rồi. Không biết có còn cây nào lên được nữa không. Không biết lần lại không về rồi. Đi chơi à? Đó, nói. Nghe em. Này có xong đấy được không nhỉ? Nó hôm nay không đến được nữa. Chưa đến.
cảm hết rồi. Chống nóng. Làm sao đấy? Trong đầu á? Đi ra ngoài đấy. Ôi trời ơi. Bây giờ làm gì đấy anh ơi? Sao rồi? Đâu là? Bình nhớ nó kìa. Nó phải bước cái này gì?
Đây nướng đấy. Để cho cái than nguội. Cái đó này có phải tháo không? Không, còn là tắt nhạc. Rồi đấy chú ơi. Sao rồi cô đỡ chưa? Có những gì tôi ngồi nghỉ để tôi vào tôi phụ cho một chút chuyện. Không trời nắng như này thì Có cần xúc vào đấy không chú ơi?
Để cho đi. Chắc là một con nhão. Bên đây có cô ăn chú ơi. Hơi cô đấy. Hơi cô à? Bổ được không? Chắc vừa đấy người chú nhỉ? Thổi luôn chỗ chân này nhé. Chú ơi, thiếu gì thì chú cứ gọi cháu nhá. Cái cô kia cô ấy bị ốm rồi. Cháu làm thay cô ấy một lúc.
đây là làm gì? Đâu tôi đi chơi. Còn cô ấy thì tôi là tôi em thấy cái việc này cháu anh đưa lên có được không? Thôi anh cứ lên một nghỉ đi anh. Cậu cứ làm việc gì cậu cứ đi làm với tôi lòng vòng đấy một tí mà. Một tí thôi. Anh cứ làm việc em giờ mình xem cái chỗ xuất phát hết nước mình chờ thợ công sinh. Các chất cồn cồn rác được vậy. Sao khổ con làm gì tí đồng nào để đưa lên. Anh ơi không phải làm đâu, anh bỏ đấy lấy như đây cô ấy làm Gì đâu, buộc của bọn tí nữa các cô. cái này tôi làm được mà. Đến đây để tí nữa cho nước vào đây Phải làm tôi anh rửa đi tay. đây ngồi cho nó mát. Được rồi, Không nuôi. có gì đâu mà. Đó cái cô mấy cô ấy mà nó đầu ngồi đây đâu rồi? Cô ấy đâu có được gì. Thì không có việc gì thì rảnh rỗi một tí thì bảo là ghé qua chỗ mấy công trình này xem tiến độ như nào rồi. Anh không được gì. Anh đến báo chưa? Có cái gì đâu mà phải báo. Đây bên xe của anh mình thôi Thì chắc là cũng cái giờ đấy mấy anh em là cũng dọn đồ thì nghỉ rồi.